Will the Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng đến đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tình chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tỏa cư khổ đạc là thức chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suchero Ye Alahadi Sanmyo Samputo Se. Namo Tak Đắc Tha Tô Ya Đaya La Đế Tam Miệt Tâm Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Hu sheng she she wei miao fa bai jie wa jie na zhao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable left home people, and all good advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、诸佛上人、各位出家人、各位善知识，阿弥陀佛。Kính thưa chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Tuyên Hóa, kính thưa quý vị thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 21st of August. We're here in Rosemead, California, to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on the same page as last week. Mình đã tiến bộ. We're almost nearing the end of the slide number 263. Sắp hy vọng là sắp nói xong cái tấm 263 này rồi. As a reference, when you practice patience, you have to be patient within yourself, meaning that you have to be patient with your own internal demons, and you have to be patient with the outside. Nhẫn là nhẫn ở trong và nhẫn ở ngoài. Nhẫn ở trong á, là nhẫn với những cái ma của trong cái tâm của quý vị. You know that you are inhibited. You are nurturing internal demons inside of you. Nói một cách mà trắng trợn là chúng ta ai cũng có ma ở trong tâm mình hết. It's the nature of our existence. We have internal demons. Trong người chúng ta nó có những cái loại ma. Okay? What are they? Là ma gì? The demon of desire. Cái ma của cái chuyện tình dục. Okay? That is usually activated by heavenly demon. Nhất là bị cái tụi mà thiên ma nó giật dây những cái chuyện này. And sometimes you're not yourself because these are the demons that exert influence over it. Đây là những cái thiên ma mà nó rất là mạnh, nó ảnh hưởng tới cái tâm thần chúng ta.
Thành nhiều khi cái chuyện mà tình dục chúng ta tham tình dục là do từ ma nó giật dây. Okay, so the first and most difficult one to deal with is desire demon. Okay, thành cái loại ma mà trong tâm chúng ta mà khó đối phó nhất là cái ma về chuyện tình dục. Case in point, when you talk to the Westerners about sexual desire as something not necessarily good for you, they rebel. Như nói về người Tây phương, mình nói cái chuyện mà chuyện tình dục là cái chuyện chưa chắc tốt cho chúng ta, thì họ bác bỏ ngay lập tức. Okay, and that tells you the kind of grip that demons have over the Western culture. Cho quý vị thấy là cái văn hóa người Tây phương nó bị cái tụi thiên ma nó ảnh hưởng lớn không thể tưởng được, mạnh không thể tưởng được. Okay, so again, the first kind of internal demon they have very difficult to deal with, and most difficult to deal with is desire demon. Thành cái thiên ma mà về cái ma mà về cái chuyện tình dục nó rất là khó đối phó, cái là khó nhất. And the second one is worry. Cái thứ nhì là cái you need to go through this list and see how what kind of internal demons you usually struggle with every day. Mình nhiều khi mình bỏ thời giờ mình một tí xíu mình đi qua cái danh sách này để tự nhắc lại là mỗi ngày chúng ta phải phấn đấu với những cái loài ma gì. Okay. Cái thứ nhì là lo âu. Second internal demon is worry. And mea culpa. Before I left the home life, I always worried. Trước khi mình thầy xuất gia, cứ lo suốt ngày suốt đêm. You worry, that's what you do. Cái bản tính con người khi mà có một tí thông minh là bắt đầu mình tính trước. Yes. The problem is not smart people. Well, somewhat smart people. Okay? Is that we plan ahead. And that's a form of worry. Cái mà tính trước đó là một cái loại lo âu. Yes or no? Anyone guilty of that? Raise your hands, please. See, you worry ahead of, it's like you like to look ahead. You like to see what's going to happen, what's around the corner. That's a form of worry. Cái người mà chuyên môn nghĩ tính toán trước đó, là cái người đang lo âu. Dễ sợ không? It's amazing. It's pervasive. It is. Thành cái cuộc sống chúng ta nó dễ sợ như vậy, nó kềm chế chúng ta một cách, nó điều khiển ta một cách tài tình. Mình nghĩ mình tính toán trước là chuyện hay. We always grown, we always trained to think that to worry is a good thing. To plan ahead is a good thing. Actually, it's a form of worry. That's all. When you do excessively, nếu như mình không biết hạn chế nó, là cái đó là một cái loại lo âu. Tính toán trước là nên, nhưng đều tính toán trước quá lố thì cái đó là nó thành cái sự lo âu. So far so good. I'm not against planning ahead. I'm against planning ahead excessively, compulsively. That's worry. And it's very hard to delineate what's normal and what's excessive. Là khó mà phân biệt cái gì là thông thường, cái gì là quá lố. Okay, number 3 is hunger and thirst. Thứ ba là đói với khát. Okay, isn't it amazing? Hunger and thirst is an internal demon. Cái đói với khát là một cái loại ma binh. Nhưng nó depressing. Người thấy chán đời dễ sợ. You think you're normal? No, it's not you. Cứ nghĩ là mình đói là chuyện thông thường, mình khát là chuyện thông thường. No, nhiều khi you don't realize sometimes you're under attack. Nhiều khi cái đói với khát đó là bị ma nó giật dây. Isn't that interesting? Ngồi quay tivi bỗng nhiên, ôi, let's eat something, let's drink a beer. Ngồi quay tivi ngon lành bỗng nhiên, thôi mình ăn tí trứng ếch chiên trứng bơ, hoặc là uống tí bia. Cái đó là bị ma nó giật dây đó. Isn't it interesting? Thank you. Or you're thirsty for tea. Như khi mà khát trà đá.
Last night I was in full attack. Tối hôm qua là thầy bị hoàn toàn bị tấn công. I drank tối hôm qua là uống một cái lon Dr. Pepper. I had a Dr. Pepper. And then it's still not enough. Vẫn còn khác như thường. I went and someone gave me some soybean milk, you know, a small carton. Rồi xong cho uống gật đầu. Rồi xong cho uống một cái hộp sữa đậu nành. Vẫn chưa hết khác. Rồi uống thêm một cái ly chanh đá nữa. And amazingly, I didn't have to go to the bathroom the whole night. Thầy nghĩ như vậy. He said, is that the thirst demon? I said, I think so, because it's not me. Không thể nào mà lỗi thầy như vậy được. Tại sao mà ham uống dễ sợ như vậy? Hả? Nó giật dây mình ở trong. Tại nhiều khi mình để ý nó giật dây. Muốn ăn hoài, muốn uống hoài. Xong ngồi la cà nói chuyện rồi nó sao cái lúc mình ngồi la cà nói chuyện nó giật dây, nó bị mình khác. Isn't it interesting? It's just no, you don't believe in it, huh? Tony, yeah, really? Hey, that's life. Drowsiness hoặc là buồn ngủ. Anyone who meditates and feel drowsy, thiền buồn ngủ không? All the time? At night, sometimes. There's some who are drowsy all the time. Có những người cứ mỗi lần thiền là ngủ lên, ngủ gà, ngủ gật. And the reason being that you don't realize you're under attack. Cái mà những cái người mà ngủ gà, ngủ gật này, cái việc đầu tiên là họ không ngờ họ đang bị tấn công. Bị ma đã giật dây mà không biết. The demons are pulling the strings. Okay? And they don't even realize it. Thấy cười không? Thấy dễ sợ không? Cái nồi ma nó rất là nguy hiểm. The internal demons are very, very dangerous because they pull our strings and we don't even know it. Nó giật dây mình không biết. Okay? Of course, sometimes you're drowsy because it's way beyond you. You're too tired or your karmic retribution. Đương nhiên có nhiều khi mình thiền buồn ngủ tại vì mình mệt quá đấy. Mệt nhòi mình chịu thôi, hoặc là mình bị cái nghiệp báo mình chịu thôi. Đều quý vị không biết á, thường á, sau khi quý vị ăn no mà ngồi thiền buồn ngủ á, là bị nó giật dây đó. Let me tell you, after you eat a full lunch and then you go and meditate during a chanting, you feel drowsy, that's internal demon. I'm sure. Okay? And fearfulness. Cái thứ sáu là cái lo sợ. Okay, you worry about your children. Mình lo cho con cái mình. Yes? I mean, okay, we worry about children. Đúng không? Or you drive off the freeway and say, do I turn off the stove, the oven? Hoặc là mình lái xe ra khỏi cái nhà, ủa mình tắt cái bếp chưa hả? and you worry. Okay. Doubt, regret are the seventh army. Cái nghi ngờ và cái luyến tiếc. Okay. When you do something, when you know, like you go shopping, and it happen to you, you go shopping, you buy something really nice you like, and then you walk out of the store and say, maybe I shouldn't have. Yes? It's called marketing. The marketeers know about that. Trong nghề bên người mà buôn bán phải biết cái chuyện đó. Mình vào mua một cái xong mới ra khỏi cái tiệm một cái là mình bỗng nhiên mình tiếc, mình hối hận, mình nói, chắc là không nên mua. All the time, happened to me all the time. My ex-wife in particular, lúc bà xã cũ thầy vậy đó, cứ đi tới shopping center, đi hết này chỗ khác rồi vào cuối cùng tìm chỗ mua một cái rồi á, thì ra thôi đáng lý mình nên mua cái này. Every single time. Yes? For him too, you see?
See, there you go. Okay. Doubt and regret. Khi mà mình cần làm một cái quyết định quan trọng, mình có hoài nghi. When you need to make a major decision, you always doubt yourself. Yes? Oh, okay. Welcome. And hatred and anger, giận là chuyện thông thường. And especially when you drive on the freeway, như còn lái trên xa lộ. I know I'm not supposed to get angry, but every time someone cuts me off, thầy biết là thầy không nên nổi giận mỗi lần mà người ta lái xe mà nó cắt mình một cái mình khó chịu. Yes? Not you, huh? I've been working on that. Thầy cái tập lái xe. That's why I drive on the freeway all the time, so that I get the chance to practice, rehearse. It's annoying, isn't it? It drives me up the wall. Mình lái xe trên freeway mà nó chạy 60-70 mile mà nó cái khóc. And it's a woman as well. Okay? Hatred comes up immediately. And for monks it's very, very interesting. Cái người xuất gia rất có một cái tội này nữa. You like to have support and you have want to be have a good reputation. Người xuất gia có cái tội á, là thích người ta ủng hộ mình và thích nổi tiếng. Thích nổi tiếng thôi, không cần biết cần gì, chỉ cần miễn sao nổi tiếng được rồi. You just have to be famous, that's all. Well known, doesn't matter how. With jade Buddhas or big temples, just want to be famous. Be well known, be in the news. Okay? Cái người xuất gia cái tội như vậy đó. And finally, elevating oneself and belittling others. Tối hôm qua mà quý vị mà nghe thầy nói pháp thì chắc chắn là thầy phạm cái tội đó rồi. If you listen to my Dharma talk last night, which is not televised, thank God. Clearly, it was elevating myself and belittling others. Agree, disagree? Were you there? Okay, that's advertising for Saturday night class. If you want to see master his words, that's when you come Saturday night class. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? It's amazing how these are the most, our daily emotions are actually controlled and manipulated. We are manipulated. Quý vị để ý những cái tình cảm này nó xảy ra thông thường chúng ta mỗi ngày. Thực ra chúng ta không biết rằng nhiều khi mình bị giật dây. You think it's normal. Mình tưởng là nó thông thường, tưởng là mình chấp nhận cái chuyện này. It's called demonic attack. Vì ma nó giật dây. Questions or comments? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? Anyone wants to make a confession? Có ai muốn có thú tội gì không? Con lái xe đi. One confession. Lái xe đi chơi, rời nhà khoảng 30 mai rồi. Mà qua đây cái bếp ở nhà có tắt hay không? Để về tắt được. Mình xạo bếp có tắt chưa? He says he was went on a ride and he drove about 30 miles away from his house, and he said, "Did I turn off the stove?" So he had to drive all the way back to find out he did turn it off. Yeah. Anyone else? Anything else more embarrassing? Có ai có gì mà còn mắc cỡ hơn nữa không? Okay, we all saints. Cái vị còn lại trừ thầy hiền trì là đều là người hay hết. Okay. What is empty reputation? Empty reputation meaning that, what is the empty reputation? Cái nổi tiếng mà nó rỗng tích nghĩa là sao? You don't have a reputation? No, you have a reputation. Có nghĩa là mình có nổi tiếng, but it's empty. Nó rỗng nghĩa là sao? Anyone? This is very Asian. It's not for the Westerners. Cái nổi tiếng mà rỗng tích nghĩa là sao?
Cái này là người Á Châu phải biết. You should know that. Không biết hả? You don't know? I don't know either. Cái thầy cũng không biết nữa. I don't want to reveal that I have these. Có mình người xuất gia mới có. Only leftful people have these problems. Clearly, phải không Kim Điệp? Cái nào ra cái này là có người xuất gia, bệnh người xuất gia. This is typical sickness of leftful people. Empty reputation. Cái nội danh mà nó rỗng tích, nghĩa là sao? Meaningless. Rỗng tích có nghĩa là nó vô ích. Chả có ý nghĩa gì hết á. Cái nổi tiếng á, cái danh là nó rỗng tích, nó không có ý nghĩa gì hết đâu. It's meaningless. It's useless. Yes, sir. Do reality TV stars fall into that category? Like famous for nothing? Look at let's say the stars, the movie stars, and the famous people. Okay, have you seen Sunset Boulevard? That movie? Yeah, Thank you. everybody's seen it. I know, except for young people. Before his time, he was even born when they filmed it. We dating ourselves, my friend. It is a story, a movie of a movie star, okay, who's past her prime. And she used to be real famous in the silent film era. And then she made a fortune. And then when the sound came, her voice is not very attractive, something like that, right? That's how I remember vaguely. She was just too old as far as I can remember. Her career was just over. But what's the reason? I can't remember. Because I think it's the advent of voice. It could be. Yeah. It could be. It requires more acting and the voice enunciation, so she's no good. So she basically got pushed aside. And she was at the peak of her career, so she got pushed aside, and so she became a hermit. And she said, "It's okay, I'm preparing for my next big role." So she took care of her skin, took care of her body and her hair and everything, waiting for a big role, which never came. And she had a boyfriend who was much younger than her, made her feel younger and so on. And he sort of got tired of her, and she got crazy, and she killed him. Okay, so when the police came, to get her, she walked out, and her chauffeur told her that there is the press and everyone welcoming her back. And he said, "Just a minute, I'm not ready yet." It's fascinating. So that's empty reputation. Meaning that, what's the meaning? Cái mà cái danh, hư danh nghĩa là sao? Hư danh, nó gọi là hư danh, nghĩa là sao? Cô quả người nó đi ngủ rồi. What happened to Guyin? No wonder. I said, something is missing. Rõ ràng bữa nay có thiếu một ai đó. Yes. Cái hư danh nghĩa là sao? Cái hư danh là giống như một cái giả danh nó tô điểm cho cái ngã của mình không có thật. Cũng như mà có nói là gió gặm xương khô. Nó thấy cái xương khô nó liếm nước miếng nó ra, nó liếm lại không, nó nghĩ là ngon. Cũng giống hư danh. Đúng. Hư danh nó dễ sợ lắm. Là cái danh mà mình có đó, thiệt ra nó chả có lời gì cho mình hết đó. Okay, it turns out the reputation you have is of no use to you. Okay, it entraps you. Cái đó là nó làm mình, nó trồng cái cổ mình lại. Tại vì mình bị những cái người mà
mà thương mến kính trọng mình đó, nó còng mình. Okay, because you are entrapped by those who adore you. Okay, you become a prisoner. Quý vị trở thành nô lệ cho cái danh của mình. Bởi vì là hư danh. Okay, what you think is good for you, what you think desirable, is just the exact opposite. It's no good for you. It's so undesirable. Thành cái hư danh là quý vị tưởng nó hay, thì ra nó rất là có hại cho quý vị. Tưởng mình hơn người ta, thì ra mình thua người ta, tại nó còng cái cổ mình rồi, tròng mình lại rồi. Any problem with that? And most monks grow up to want to be respected and honored and famous. Những người xuất gia họ có cái bệnh là họ muốn lúc mà muốn làm người xuất gia là muốn gọi là lưu danh lại cho đời sau. Thầy mới nói chuyện mọi người nói là mình lớn tuổi rồi, mình sắp về hưu rồi, trước khi mình về hưu mình phải lưu danh lại cho đời sau. I said, please come to my lecture, and she never showed up today. Có người mới nói thầy nghe, ngày hôm qua nói thầy mình lớn tuổi mình phải. Yesterday someone told me, you know, we're getting old, we should plan for retirement. So we need to, at least before we go, leave something behind worthwhile. There's no such thing. Cái đó là lưu danh lại. Okay? Any question? Ai vấn đề gì không? Okay, so in order to deal with these 10 demonic armies, internal armies, muốn đối phó với 10 cái loại ma binh này. In fact, we only give you 10, a list of 10. Actually, 10 symbolizes countless. Trong cái bài kệ này á, là chỉ nêu ra 10 con số 10 thôi. Thì ra con số 10 nó tượng trưng cho vô số. Nó biến dạng dễ sợ. They morph themselves. They morph themselves into so many ways that it's very difficult for you to recognize them. Thành quý vị khó mà nhận ra được lắm. Bạn cô Tân Hương, buồn ngủ không? Nhớ không? Sau khi mà ăn trưa mà ngon mà buồn ngủ á, là ma binh đó. Cười. I reminded her after a full lunch and you feel sleepy. Okay, that's the internal demon. Yes, sir. Thầy, lúc mà người ta bị hư danh rằng khi chết đi người ta bị cái dương vấn lại hư danh. What if you are caught up in the empty reputation, a false reputation? I'm gonna be caught up in that. What's gonna happen to you? He wants to ask a question. Nhưng mà 4 năm nay là tuổi kỵ là 49 tuổi. Tuổi kỵ cái người đó mắc cái người bạn này làm chung cũng là 49 tuổi. Thay vì không có biết á, đi đưa là cái tự ác cái giết luôn. Thì về 2 ngày sau cái người này cũng đi luôn. Đưa đi đâu? Chết đó. Cái người bạn cũng trùng 1 tuổi, cũng 49 tuổi, chung một hãng luôn. Nhưng mà cái người bạn nó mắc. Ông này ông không có biết, ông cũng trùng tuổi, ông không đi đưa đám đầu lo từ cái dép luôn vậy đó. Trên núi chôn luôn vậy đó. Tới chừng về nó bắt đầu 2 tuổi sau ông này ông đi. Ok. Mình là 49 tuổi. Rồi sao nữa? 49 tuổi là cái tuổi nó xấu lắm. Tuổi kỳ nhất. Nhưng mà ngủ tới sáng tự nhiên một đêm ngủ tới sáng đây để có 2 đứa con nhỏ xíu mà có thằng thứ 2 có 3 tuổi nè.
Trời ơi, sao đẻ con trẻ dữ vậy? Trẻ dữ vậy? Ông có cái chứng cứ ông ngủ riêng, ông phá cái cửa. Vợ trẻ là vợ già. Cái tới chừng mà thường là 6 giờ ông đi làm, cái bà vợ phát hiện của xong mà xuống bên 7 giờ chưa thức dậy, cái đánh đóng cửa đèn khóa, mở cửa đèn mở không được, cái cuối cùng có đang nay lộng cửa vô là ông nằm thẳng, ông đi luôn. Coi cách 2 ngày sau thôi, 2 người trùng tuổi luôn. Chắc chắn là vợ trẻ rồi, tại ngủ riêng. Thấy có con trẻ nó phá quá đó, thành ra ông này thì ông đi làm ông cũng mệt, sợ ngủ á. Đúng rồi, tội nghiệp. Ngủ sợ con nó vô phá cửa lại luôn. Thành vấn đề là sao? Câu hỏi là gì? Câu hỏi là gì? Con muốn hỏi là tại sao mình không chịu cái này? Tại sao thầy biết được? Trời đất ơi, kệ ổng. Cái ý là con không có thấy này cái tuổi nó mình phải cái tuổi không có tốt mà mình đi đưa như vậy là nó có thể lắm á, có thể lắm. Thành ra nó ảnh hưởng nó đi luôn vậy. Con muốn hỏi vậy đó. Thường không có đâu, không có. Tại vì she says she has a guy who's 49 years old and he died. His friend works, he's a colleague at work, also 49 years, and his friend, the alive one, took care of the funeral, from A to Z, everything. A very, very thorough job. And 2 days later, his friend's wife will knock on the door, and he has 2 children who are about 2 or 3 years old. Okay, so I asked, is the wife younger or older? I'm curious. It's kind of, at 50 years old and you have only 2 or 3-year-old boys. I mean, that's pretty impressive. So she says he didn't know, but the wife knocked on the door and found out he's dead. So she asked why. I said, how do I know? Hỏi mấy cái mà hóc búa làm sao thầy trả lời được? Okay. So she said maybe because they took care of the funeral. I said no, very unlikely. Thường nó ít chuyện có như vậy đâu. Tại vì nếu như thiệt sự như vậy, biết bao nhiêu người đã chết yểu rồi. Những người trong thân nhân á, chết yểu hết sao? Đúng không? Mình lo chu đáo cho cha mẹ mình, lẽ mình cũng chết như luôn rồi. Nó kỳ hả? Yeah. She says, then if I said if you do that to your own parents, your own family members, then aren't you then supposed to die? She says, no, there's no apply because it's you're part of the same family, therefore it's okay. But outsiders, they should be punished. They might be punished. Thường không có như vậy đâu. Cái chuyện mà lo đám tang đó, thiệt ra không có hại gì lắm. Tại vì họ thường lo đám tang, họ không có ảnh hưởng gì nhiều. Tại mấy người không biết đó, tại mấy người mà làm đám tang họ không biết, thành ra cái ảnh hưởng nó rất là ít. Khi mà hiểu cái chuyện chết chóc, sau chết chóc chuyện gì xảy ra, họ ảnh hưởng mới lớn được. Họ không biết, họ làm tầm bậy, họ làm thầy làm nọ, rồi cuối cùng chả có ảnh hưởng gì nhiều. Thành ra chẳng không có gì đến nỗi phải bị mất mạng, không có đâu. Như hồi xưa có ông kêu bằng chú Út á, ông không có lợi chùa một hai lần thầy, ông lên tu phải tinh tấn nha. Đâu có chùa mấy cái thầy chuyện gì cái thầy. Mà hồi đó cũng có người bạn mắc, ông tại ông là Phật tử trong chùa mà, thì ông lo đó cũng từ A tới Z luôn. Lo xong cái ông về ông ngủ hành sao ông đi luôn. Ông là năm đó ông 61 tuổi là tự kỵ nữa. Đây người thứ ba hả? Người bạn đó. Đây người thứ ba. Tức là 49 tuổi, 61 tuổi á, là bài học á. Thì 49 tuổi là tuổi kỵ, đúng không? 61 tuổi cũng tuổi kỵ. Mấy cái tuổi đó đừng có làm đám ma cho người ta là chắc ăn nhất. Yeah, he said because in her Chinese system, when you're 49 years old or 61 years old, it's a very bad age to do funerals. So don't do funerals. Okay.
Are we happy? Mình nghe mình học bài học mới được chưa? You see, you never know. You have to be careful, cẩn thận. Look at that girl. She says, I don't have to worry about that. I have a long way to go. Cái cô nói tôi còn lâu lắm tôi mới tới cái tuổi đó, tôi không sợ gì hết. She's not even worried. Okay, so how do you deal with these 10 forms of attacks? Làm sao mà quý vị ứng phó với những cái loại nội ma này? Thì Đức Phật mới dạy rằng là quý vị phải dùng định huệ mới đối phó nó được. In order to cope with these 10 demonic armies, you need to have samadhi and wisdom. Is it clear? Without samadhi and wisdom, you are completely at the mercy. Nói cách khác, nếu như quý vị không có định, không có định lực, quý vị không có trí huệ, thì quý vị hoàn toàn bị nó giật dây, hoàn toàn. Is it clear? Don't blame people. Thành những quý vị học cái này biết để mà quý vị mà mở cái lòng từ bi. Nhiều khi người ta không thiếu cái tự chủ, nó không phải lỗi người ta, là bị giật dây, là mình phải thông cảm. So every now and then you have to be more compassionate, more understanding and more forgiving. Because sometimes people cannot help themselves because they are being manipulated. They don't even know. Is it clear? Knowledge should make you kinder and more compassionate, just not more arrogant. Quý vị biết để mà phát cái tâm từ bi, chứ không phải biết để mà càng kiêu ngạo thế. Now she has another question. Mô Phật thầy, giống như những người ta kể người ta giống như ngạo mạn lắm, cái gì người ta cũng coi người ta là ta này ta nọ gì, cái đó là ma gì? No. cái đó không cần ma. Cái này là con người cái tánh tình hả? Nó không cần ma nó không làm gì được nữa luôn nữa. Mấy người như ma tới nó cũng tính bơ. She says, if you arrogant, very arrogant, does that mean the demons are manipulating you? I said no, absolutely not. When you're arrogant, the demons cannot even touch you. Cái ngã mạn không cần ma, cái là mình ai cũng bổn sinh rồi. You know, we all born like that, so you don't need any demonic. The demons can't do anything about it. Sự thật là vậy đó. Cái ngạo mạn là mình tính mình như vậy rồi. Hả? Ma cũng sợ thôi. Ma cũng thôi. Không, cái ngạo mạn mình cũng cần ma, mình ngạo mạn mình mạnh hơn ma nữa. The arrogance is stronger than the demons. Thank God. Any question? Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Cô Tư Hương có nhiều câu hỏi hay lắm. I mean, she has very interesting questions for someone who's only wants to go to the Pure Land, còn thắc mắc mấy cái chuyện này. Đừng dự tính đi Tây Phương Cực Lạc còn lo mấy chuyện hỡi ôi này. Okay? You need samadhi power and wisdom in order to regain control yourself. Nói cách khác, quý vị phải cần có cái định lực, có cái trí huệ mới có tự chủ được. Cái người mà không có định lực là không có tự chủ. Nói cách khác, in other words, the people who have no samadhi power have no control whatsoever, no self-control whatsoever. Quý vị thấy tội nghiệp dễ sợ không? Cái người mà không có định lực là hoàn toàn chỉ là nạn nhân cho nó thôi. Quý vị nghĩ sao? Sao mà cụ nghĩ sao? Nghĩ sao?
có gì rõ. Nghe không rõ hả? Nghĩa là mình không tu á là ma nó giật dây mình. Không tu học á là ma nó giật dây mình không biết. In other words, you don't cultivate. The demons pull your strings, you don't even know. For example, ví dụ, look at Xiao Qing. Really? Yeah. Listen. Before today, did you know worry is a demonic attack? Tới ngày trước ngày hôm nay, quý vị có biết, có ai biết rằng cái lo âu á là lo âu là bị ma giật dây? Có ai biết chuyện đó? Anyone knew that before that? See? Không tu không học không cách nào biết. You don't study, you will never know, and they manipulate you. Look at Xiao Qing. Yeah, you're in trouble, girl. Okay? Không tu học á, nó giật dây mình biết cả đời mình luôn á. Your entire life is like this. Isn't that scary? No, let's play some Pokemon Go. Let's go shopping. What's Pokemon Go? Mấy cái game là gì? What's that? Anyone? Có ai biết không? Cái thằng nhỏ mình để mấy thằng nhỏ nó chơi game đó. What are we doing to them? Hả? Craving. It's not desire, it's craving. We're encouraging their craving. Nó đam mê vậy sao? Okay, so I'm reminding you, all of you who have children, I see you let your children play video games day and night. Thành những người mà có con cái mà cho nó chơi, con cháu mà cho nó chơi mấy cái máy mà chơi máy trên điện tử đó cả ngày đêm đó, là đang khuyến khích nó về cái thèm muốn. Dễ sợ không? Chơi bỏ ăn học. Trước thầy chơi bỏ ngủ luôn, đừng có bỏ ăn bỏ học nữa, bỏ ngủ luôn nữa. 3 đêm không ngủ nữa. Đánh bánh cái game đến độ mà cái chân cái mấy ngón tay nó lạnh ngắt à. I mean, I used to play video games on the computer, you know, I wouldn't sleep for 3 nights. And my toes and my fingernails as cold as ice after 3 days without sleeping. Nó hút hết khí, nó lạnh ngắt cái tay, nó lạnh cống luôn. Okay? So anyway, so in order to cope with that, the only way to cope with that is dhyana and wisdom. Thầy nhắc lại cái cách duy nhất mà quý vị có tự chủ trong cuộc đời quý vị thôi đó là quý vị cần có định lực và trí huệ. Now, most of us, most ordinary people think they have control of their lives by having money. Những cái người phàm phu ta nghĩ có tiền là có tự chủ, đúng không? Có sức khỏe là có tự chủ. They think the health gives you self-control. Yes. This, the Buddha says, you have zero control unless you have samadhi power or wisdom. Đức Phật dạy ngược lại. Ngài nói rằng quý vị không thể có tự chủ trừ phi quý vị có định lực, trừ phi quý vị có trí huệ. Questions? Ai thắc mắc gì không? Why dhyana and why wisdom? Tại sao phải có định lực và tại sao phải có trí huệ? Why? How does it work? Anyone knows? Có ai biết tại sao như vậy nó mới cản được không? Yes. Định lực á, nó sẽ sinh ra trí tuệ. Càng định lực trí tuệ càng cao. Mà nếu mà mình có trí tuệ và không định lực á, có những lúc mình dễ vui sơ hở nó tấn công. Giống bánh vỏ thôi. Mình không đề phòng nó thọt cái mình làm kịp. Thì cái người định lực thì giống như người là họ có động 4 thì họ
lúc nào mà cũng có thể chống được. Còn nếu mà mình không có định lực mà mình đã không có trí tuệ mà định lực yếu thì có lúc mình dễ vui nó. Thầy nói con rồi, tao nói con trả lời 4 câu, trong 4 câu nói chưa xong, cúp, không nói nữa. Ok, trước khi trả lời mới miệng nó, tao nói 4 câu là xong. Nói quá 4 câu là bắt đầu họ bắt đầu ngủ gục. Yeah, I teach my pupils, when you give an answer, if I'm going to ask you a question, unless you're lecturing like me, when you have a lot of time to kill, trừ phi trường hợp như thầy thì có 2 tiếng đồng hồ thầy cứ lại phè nó luôn nó tới được như sao. Còn khi trả lời là 4 câu là xong. I'm giving an extra sentence already. Thường 3 câu là đủ rồi. Ok, 6 chữ là đủ rồi. 6 chữ tạo đó là 2 câu thôi. Yes. Tại sao định lực, tại sao trí huệ? Dạ thì có định lực trí huệ mà nhận ra và kiềm chế được nó. Okay, you recognize it and you can control it. Cái vị nhận định nó ra và cái vị có kiềm chế nó được. Anyone else? Why samadhi power? Why wisdom? And why not wisdom and samadhi power? Tại sao phải có định lực? Tại sao phải có huệ? How does that work? Anyone? Yes, sir. No samadhi power. And wisdom. Anyone? Tại sao vậy? Cô. Thầy, con cho con nghĩ là mình có định lực, mình có trí huệ, có thể mình bảo vệ tự mình được. Cái gì? Tại sao? Tại sao bảo vệ được? Tại sao mình có cái sức đó thầy? Có cái sức định lực, có sức trí huệ mình bảo vệ mình được chứ thầy. Tại sao bảo vệ? Bảo vệ cách nào? Giống như mọi việc mà người ta muốn, giống như theo thầy nói ma thì ma nó dập mình đó, nó khó lắm. Ma nó dập là mình chết thì sao mà khó được? Giỡn mà nói hay hỗn, nó quýnh cho chết rồi. Không được nói như vậy, nói như nó tới đừng khích rồi nó quýnh cho chết rồi. She says, if the demons attack you, they can attack you. They cannot harm you with your samadhi, with the samadhi power. I say, don't talk like that. Don't challenge demons. They're much stronger than you. Ma nó mạnh hơn mình nhiều, đừng có chọc tụi nó. Thầy còn sợ nó nữa mà. Vậy một phần vậy là mình có định lực, có trí huệ để làm gì? Để mình biết sợ ma. Dốt. She says, then what's the point in having samadhi power and wisdom? I said, if you have real samadhi power and wisdom, then you are afraid of demons. You don't challenge them. Đừng có dài chọc tụi nó. Anyone? Yes? Maybe the higher your samadhi power, the less attachment you have. So if you have less attachment, then... Very good. Yes, sir. Same thing? Same thing with her. So Same thing with her? I'm not going to say nothing. Be careful. Yes, sir. With samadhi, you can gain wisdom. That's what he said. You, the great minds, are like. Oh my gosh. Okay. Anyone else? Anyone who does have a small mind? Tại sao định lực? Tại sao trí huệ? Why samadhi power? Why wisdom? Yes. The young one. Thầy có hai cái đó để mình đảm được cái Here's what happens when you have samadhi power. Here's what happens when you have samadhi power. Okay? Nó đánh không vô. Samadhi power is your armor. They cannot come in. So they attack you. They say, eat. They say, Nó giật dây mình. Nó nói là uống đi. Uống nước chanh đá đi. I mean, have some lemonade. And I say, Thành nó giật dây nó mình khác thì uống nước chanh đá nghe. Là mình không có định lực mà nó nói mình tỉnh bơ. Có đó là cái định lực nó dồi ra. Okay, the samadhi power protects you. They cannot enter your minds. You see that? Is it clear?
nó muốn vào cái óc mình đó. They want to come in and say, you know, let's have some lemonade, and they cannot come in. You don't hear it. Okay, they bounce out. Is it clear? Is it real? Giống như là mình có định lực như vậy, mình có sức á, là tới ta đánh mình á, nó dồi lại mình không sao hết đó. Just like when someone hits you and you have stronger samadhi power, you have this you have stronger, they can hit you like you let the boy hit you. Hey, come on boy, hit me. Yes, giống như đứa con đi đánh mình vậy đó. Không cách nào nó làm mình tổn thương được. So far so good, agree? That's samadhi power right there because you're stronger than them. They bounce off. So far so good? Good enough? Chưa đủ hả? Đó là wisdom. Trí huệ là sao? The Buddhist teaching is beautiful. You guys don't appreciate the depth of the Buddha's teaching. Quý vị không có hiểu cái giá trị của lời Đức Phật dạy. It's wonderful. Why do we need wisdom? Trí huệ làm cái gì? Mình biết cần muốn vững về còn không vô được. Cái đó mà Tượng nói là xảy ra dùng kiếm trí tệ đó là dám hết. Okay. You know it's empty. Okay. What else? Cái thằng màu đen nó ui gà ui gật. Nó về Việt Nam nó đang thui như là chà bà vậy đó. The boy went to Vietnam for 3 months. He came back. He's now black. Why do you need wisdom? In addition to samadhi power, tại sao quý vị cần trí huệ với định lực? Có định lực là chưa đủ sao? Tại sao cần trí huệ? Why do you still need wisdom if you have samadhi already? Yes, sir. Keeps us from doing stupid things. Yes, mình là yeah. Theory, yes. What do you mean? Mình để mình đừng làm bậy. Anyone else, please, think. Why do you need wisdom? Yes, sir. It helps to increase your samadhi. Helps increase samadhi. Okay, yes. What else? You guys are so yes. So that you know which one you protect and which one you're going to observe, and then You know when's a good time to let go of your daughter? Yes, let her. You know. Yes. Okay. increase your understanding. Yes, I mean, what's the matter with all of you? You think Buddhism is like something so just the theory, cái định nghĩa, cái Phật pháp mình học để là giống như cái lý thuyết thôi hả? You know why the Buddha is teaching it. Có không hiểu tại sao Đức Phật dạy như vậy hả? Biết tại sao không? I forgot. I'm kidding. Tại sao vậy? Okay, so they can come in, right? Nó vào không được. What if they're stronger than you? Nó mạnh hơn mình sao? You know how to fight that. No. What if they're stronger than you? They can come in. They say, eat lemonade, drink lemonade. Okay. Chẳng như nó định lực nó cao hơn cái vị. Possible they have higher samadhi than you, stronger samadhi than you. So they come in and say, okay, before that, if you were stronger than them, they can't even come in. But now the thought comes in and says, hey, how about some lemonade? Huh? Nó vào được. Làm sao bây giờ? What do you do? That's when you use wisdom to protect yourself. Lúc đó quý vị cần cái trí huệ để mà bảo vệ mình. Wisdom enables you to recognize that is not good for you. That's all. So don't do it. You have a choice.
Cái trí huệ nó giúp quý vị nhận diện nó được cái này á, là bị nó ma đánh, cái này nó không tốt cho mình, thì lúc đó mình dễ không làm hơn. Còn nếu cái việc không nhận diện nó dùi dây mình không biết, là mình chỉ là nạn nhân đó thôi. On the other hand, if you cannot recognize it's a demonic attack, okay, and they pull your string, you don't even know, you're but a victim, you're helpless. Any questions? Ai thắc mắc gì không? What would be the demon's motivation for doing all these things? You don't need demons' motivation? Just like I'm asking what it is. I assume that they somehow enjoy it. They get it. Yeah, that's what they do. Their job is they love to do that to you. That's their raison d'être. That's their meaning in life, is to cause trouble for you. Isn't it fantastic? Okay, they're the dharmas. They're not our friends. Ma quỷ nó mục tiêu nó làm tới nó phá mình thôi. Okay. Any questions? Ai vẫn có thắc mắc gì không? And amazingly, a lot of Westerners refuse to believe that demons exist. Think about it. Và rất nhiều người Tây phương đó khăng khăng nói rằng là không có ma. Especially even the new Western educated Chinese people. Nhất là những cái người mà Tàu mà được đi theo học cái hệ thống người Tây phương đó. Yes. No such thing as demons. Yes. Right? Ask her. Ask your daughter. You believe in demons? Of course she says no. You're speaking nonsense. Yes. Christians believe in demons. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không? That's why you need both. Bởi vì cái việc cần hai, cần cả hai luôn. Vừa định lực vừa trí huệ. You need both dhyana and you need both wisdom to protect yourself. Any questions? They're the ones. The demons are the ones that generate problems, internal conflict within you. Cái tù ma nó giật dây cái gì để cái vị có cái tự tạo cái mâu thuẫn trong cái tâm của mình. Okay? And one of the biggest problems to your progress is doubt. Và cái vị tu hành đó, nhất người xuất gia đó, mà cái nguy hiểm của người xuất gia là cái nghi. Có đó là cái sự, cái độn sự, cái kiết sự. Okay? Doubt is one of the 5 dull servants. It's very, very dangerous, very difficult to deal with. Okay? All right. Any other questions? This is amazing. Cái vị thầy học Phật pháp vui dễ sợ. Thế có những cái tiết lộ, những cái nó xảy ra một cái coi như là thông thường, mà thiệt ra cái này là ngoài cái sự hiểu biết. Cái vị you don't realize that the world is so much more wonderful than you think. Cứ nghĩ là mình tự chủ. Most people think they're in control. We are manipulated by these 10 demon armies. Thiệt ra chúng ta không có tự chủ đâu. Chúng ta bị 10 cái là ma này nó giật dây ngày đêm. Interesting. And I see it. I see how the way some people react. It's not the only 10, by the way. Cái này không phải là 10 không.
I see that some of you are actually inhabited by demons. Là thấy có một số người quý vị đang bị ma nó nhập và nó giật dây quý vị, là nó tự động nó giật dây trước, đã chưa làm gì nó giật dây rồi, and you don't realize that your behavior is controlled by them totally. I see that, but it's none of my business. Thầy thấy đó đều không phải chuyện của thầy. Yes. Master, it's so interesting how we think we're interesting people because we have these cravings or, worry. I worry about this. We just think we're so interesting. And we're cool. And we're cool. And actually, we're just like one of those clowns, those toys that marionette that has sand in it, and you can just hit it any way, and then. It's just these demons are banging us around. Yeah, they're pulling our strings. Yeah, it's amazing. You'll be hungry, now you'll be thirsty, and now have a doubt, you're fearful, and we're filled with all this stuff, and we think it's us. Nó nói là con người mình cứ tưởng mình có tự chủ, thì ra bị ma nó giật dây hoài. And that's why when you leave the home life, thành bởi vì khi cái bị xuất gia đó, the demons are terrified. Cái tụi ma nó sợ dễ sợ. Because you leave the home life, you learn the dharma of escaping the demon's control. Cái pháp người xuất gia là cái pháp mà để quý vị thoát khỏi được cái sự kiểm soát kiềm chế của tụi ma. They people are supposed to indulge, okay? Người tại gia nó khác. So the dharma is different. So when you become fully ordained, thành khi mà quý vị mà được thọ cụ túc giới đó, làm tỳ kheo ni đó, okay, and you finish the ceremony, okay, the demon's palace shake. Thành mỗi khi mà làm cái đại lễ đó, mà khi mà được thọ giới, người tỳ kheo, người tăng với người ni mà thọ giới đó, thì khi mà thọ xong rồi một cái là cái thiên ma, cái cung của thiên ma nó rung, nó chấn động. Nó nói con của Phật bây giờ nó thêm một đứa nữa rồi, để nó tới nó chống chúng ta. Because the demons are then aware of the fact that the Buddha's disciples has one more retinue. Buddha's retinue has one more member. It's going to be trained to fight the demons, and they're terrified. Tụi nó sợ because they know that we have the dharma to counteract them. Phật pháp mình có những cái phương pháp, những cái pháp môn để mà trị tụi nó. Okay? Questions? All right. Can we move on? Yes. Can you give an example of beneficial support? Beneficial support? Yeah. Someone gives you money to buy a temple. Hint, hint. Okay? Beneficial support meaning that people come and support you and it's very useful to you. Okay? And that's what the monks aspire to. They're proud of the fact that they get support. It's very subtle. Cái dễ sợ thưa quý vị là cái người ta tới ủng hộ mình đó, người xuất gia có người được tới Phật tử tới cúng dường, cái nấu ăn cho mình đó, cái đó gọi là được ủng hộ. Thì người sư đó, mấy cô đó thích cái chuyện đó lắm, rất thích cái chuyện đó. Thành ra mấy cái sư cô mà đời trước mà bây giờ không còn ở đây đó, cái nói với thầy nó là kệ nó thầy, kệ mình kiên nhẫn để mình xây mình gầy chúng. So that's why the nuns who used to be here, they advised me and said, Master, don't be so direct, because at least you should be patient, and so that we can build our support. Tại một khi mà quý vị, mấy người tăng á, mà tùy thuộc vào cái sự ủng hộ là người tăng đang làm việc cho ma. Because if the monks and nuns, okay, depend on the support, then they're working for the demons.
Isn't that amazing? Just by hair, that's all. Case in point. You see it in the famous monks. Mà cái vị ý những cái ông thầy tăng, những bà ni mà nổi tiếng bị nó chụp đầu hết. Thầy nói là con nghe không rõ. Thôi đừng nghe rõ, tốt nhất. Bắt là nói những cái chuyện mà toàn sốc tai người ta không. Kệ đó không sao. Nhiều khi nghe tốt hơn. Okay. I forgot. It's a commonplace to see that the senior monks who are entrapped in this adoration, this veneration, and the support from people, okay, to the point where it reflects on the people who support, the attitude and the people who support them. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì nữa không? It's so fascinating to me that these insights are not very flattering, but this is the truth of our existence. Cái này nó mặc dù cái sự thật nó hơi nó khó chịu một tí, nhưng mà cái thực tế của cuộc đời của thế gian quả tá bà này vậy đó. Mình bị nó giật dây hoài. We are being pulled, we are being manipulated by the demons we don't even know. Okay? They in there, they manipulate everything, every single interaction, and you don't even know. Nó giật dây quý vị, mà quý vị hoàn toàn không biết, nó khiếp như vậy đó. It's scary. You ask me, I see it, but it's life. 264. Tập sau. So that's internal patience. What is internal patience? Thành ra cái nội nhẫn là sao? Nhẫn của cái tâm quý vị là sao? You have to learn to be patient with your internal challenges. These armies are very difficult to cope with. Những cái ma ở trong cái tâm quý vị đó, nó rất khó mà đối phó tụi nó. Very difficult. Okay? And that's why the Buddha says you have to start with patience. Nên quý vị bắt đầu bằng tập cái nhẫn, rèn luyện đức tin nhẫn. If you're not willing to work on your patience, you endure what cannot be endured, you are totally at their mercy. Nói cách khác, nếu quý vị không chịu tập cái nhẫn, không chịu tập nhẫn cái mà không thể nhẫn được, thì quý vị đang bị nó điều khiển mà không biết. Okay? And you take up the sword of wisdom, mà cái vị lấy cái giáp, áo giáp kỳ là cái nhận. So your patience is your armor. And so you patient all these internal pressure, okay? These internal desires and cravings. Cái vị tập nhận với những cái mà nó đang thúc đúc trong lòng mình đó. Okay, this, you sit there and say, oh my God, it would be nice. I can't wait to get out when lecture's over and go to In-N-Out Burger and have some fries. Okay, bao nhiêu người nói là, ôi trời,
tôi muốn tôi còn có 45 phút nữa là xong cái buổi nói giảng kinh này, mình ra cái tiệm hamburger mình mua mà ăn. Okay, and it pops up in your mind, cái đó nó vào trong tâm quý vị, and you say and you do nothing, quý vị nhận không làm gì hết. Okay, and you say, oh, I really want to eat, I really want to drink. Mình khác dễ sợ. I'm so thirsty, it would be so nice to have some ice cold lemonade, and you don't drink lemonade. Và mặc dù trong tâm mình nó nói là bây giờ mình khác dễ sợ, mà phải mình uống được cái nước chanh mà chanh đá một cái là sướng dễ sợ lắm, không có gì mà sung sướng bằng là mình nhất định không uống chanh đá. Then you in control. Vậy là quý vị có tự chủ. If you drink lemonade, you have zero control. Và quý vị uống nước chanh đá là quý vị hoàn toàn không có tự chủ, bị ma nó giật dậy. So far so good. And that's the armor of patience. Cái đó là cái áo giáp của cái nhẫn. And then you take the sword of wisdom, và cứ lấy cái kiếm của cái trí huệ. Okay? Okay? Because your wisdom can sever them. Cái kiếm trí huệ đó, nó chặt nó được, chặt cái đầu của con thiên ma được. Okay? Sword wisdom can smash them. And the shield of dhyana, và cái mộc của cái định lực. Remember, you have the shield, they cannot come in. No, they cannot harm you. Có cái định lực này, nó không thể nào hại cái vị được, nó không thể vào trong được. So far so good. And affliction, when you're afflicted, you've been hit by an arrow. Và khi cái vị bị phiền não, okay, là cái bị nó bắn trúng rồi. Remember that. Please remember that. When you are afflicted, you have been wounded. Đôi khi mình phiền não là mình bị bắn trúng rồi. Isn't that amazing? A young lady, there's so much you have to look forward to when you grow up. Shall we continue or is that enough for today? Hôm nay nói vậy là chán là muốn tiếp tục nghe tiếp. Khi nói nhiều quá là không muốn nghe. And sometimes the truth is very hard to swallow. So maybe sometime we should stop and go shopping. Sunday is for shopping. No. No one is doing it. That's a form of craving, isn't it? Shopping? Yes. Shopping is craving. Why are you nodding? Ai cũng gật gù thích thú dữ vậy? How about gelato? I know this fantastic gelato place. Where, Master, where? Okay, so internal patience is that you have to learn or use these weapons. Nên quý vị muốn tập cái nhẫn á, cái nồi nhẫn á, là quý vị phải có những cái loại vũ khí này. You have these tools. Is it clear? You need 4 tools. Quý vị, you need 3 tools. Okay, patience, samadhi power, and wisdom. Quý vị phải cần cái nhẫn, cần cái định, và quý vị cần cái huệ mới có thể có tự chủ trong cuộc đời quý vị được. You cannot have control unless you have patience, unless you have samadhi power, unless you have wisdom. Yes, ma'am. Vậy làm sao có vậy thầy? How do you open your wisdom? Đó là cái nhận cái huệ ba la mật sau này. Sau này sẽ có. It's later down the road, in a few more months. At the rate we're going, cứ 3 tuần một tấm thì, you know, we do 3 weeks per slide. You know, it's not very efficient. Patience, yes. Thank you. Yes. Phải có định mới sinh huệ đó. Định mới sinh huệ. Không có định thế nào có huệ được. Without samadhi power, cannot have real wisdom.
Good lemonade. Good beer. It will do until. Okay, next slide, 265. And what about dharma patience? Okay, và cái pháp nhẫn là sao? Cái đó là nội nhẫn, pháp nhẫn là ngoại nhẫn. Okay, so dharma patience basically external patience. Internal patience, okay, we talk about patience and samadhi and wisdom. External patience is what? Dharma patience is what? 3 ways, 3 cách để mà tu pháp nhẫn. First of all, there's no one practicing patience. Thứ nhất, không có ai đang tu cái nhẫn. Number 2, there's no one provoking us so that we need to practice patience. Cái thứ nhì là không có ai nên kích thích mình để mình phải cần nhẫn. Number 3, there is no such thing as a dharma patient. Không có cái pháp nhẫn gì hết. If you reach that level, then you graduated. You accomplish the patience paramita. Cái vị tới được cái trình độ đó là cái vị đã ra bằng rồi. Là đạt được nhẫn ba la mật. How do you know you get there? Sao quý vị bước tới đó được? How do you know? Làm sao quý vị biết là mình đã thành tựu rồi cái ba la mật này, nhận ba la mật này? How do you know you accomplished the patience paramita? It says here, there's no one practicing. There's no one provoking me. There's no even practice. What if someone says, I got it. Có nhiều người nói, tôi hiểu rồi. Có gì đâu, it's so easy, nó dễ quá mà. How do you know? How do you know? Sao quý vị biết? That you made it. Làm sao mình biết là mình đã tu xong rồi, cái nhận ba la mật rồi? Certification. What? Certification? You wouldn't be thinking about it if you do it. There's no you. Yes. Cái này như bất động. Như bắt đầu rủ bút tôm, không có nhúc nhích. Okay. How do you know? You want to really know? Yes. I don't know. I didn't make it. Muốn biết thầy nói thầy rất tiếc là thầy vẫn chưa tới nữa. Thầy nói thầy không biết sao, thầy nói mình biết. I don't know what it's like when you reach the patient paramita. Làm sao mà thầy biết được? Mình chưa tới đâu, làm sao mà dám nói biết được? I never made it. So that's which I wish you luck. Okay. Chúc quý vị may mắn. That's all I'm going to say. Make sense? How do you know you're not there? Làm sao quý vị biết mình chưa tới? How do you know someone is not there? Làm sao quý vị biết có người đã chưa tới đó? He's the person who says, I made it. I'm very patient. Cái người mà nói là tôi hiểu cái nhẫn ba la mật này, cái tôi đã tu xong ba la mật này, cái người đó, okay, là chắc chắn chưa tu xong đó. You can tell. You cannot tell this person has reached the patience paramita because he will never tell you.
But you can tell someone who hasn't reached it because he's the guy who brags about it. He says, "Oh, this is so easy. Anyone can do it. Come on, even a kid can do it." Khoác lác nó trời cái này dễ thì mồ, con nít nó làm cũng được nữa. Okay. All right. You just know these people who brag about things, everything so easy that they know everything. They haven't made it. Chỉ biết những cái hàng người nó chưa như chuyên khoác lác, chuyên môn nghĩ là nó dễ, nhưng cái gì nó làm cũng được hết đó. Mấy người nó làm chưa được, chuyên môn đi khoác lác người ta. Okay. Two 66. It says, what do you mean when you don't move, you don't retreat? Có nghĩa là nếu như nhẫn mà cái nói là gì, cái nghĩa gì nếu cái gì mà không có động, không có rút lui. Okay. Meaning that you don't give rise to anger, and you don't curse. Okay? Or you don't voodoo people. Okay? That's all. You absolutely don't give rise to anger or self-satisfaction. Cái vì khi cái chuyện nhẫn là cái vì cũng không có giận mà cũng không có tự mãn. You're not self-satisfied, nor are you angry. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? I'm quoting a Tibetan master, nên muốn nhắc lại muốn giới thiệu một cái vị tăng người Tây Tạng. He says, without patience, someone harms you, you feel vengeful. Nếu quý vị không có nhận đó, thì quý vị biết mình không nhận khi người ta hại mình nữa, bỗng nhiên mình muốn trả thù. Does it ring a bell? Someone hurt you, you want to take revenge. That's a sign that you are not patient at all. Nếu người ta làm hại mình, người ta mắng chửi mình, mà mình muốn trả đũa đó, mà mình muốn nổi giận đó, okay, muốn trả đũa đó, cái đó là rõ ràng chứng minh cái vị không có nhận. Yeah. Okay. At least I know myself. Yeah. Me too, yeah. The two of us only. Cái ngày hôm nay có hai người tới cô kể với thầy thôi. Okay. You know, vengeance is the spice of life. Trả thù mới là thú vị chứ. You can be so creative. Mình đủ cách để mà trả thù ấy. Slow, fast, gentle, hard. Nhưng khi mà trả thù nhẹ nhẹ, chậm. So this Tibetan master says, meditate on patience by contemplating 4 aspects. Cái vị sư Tây Tạng này á, okay, dạy rằng á, đề nghị rằng á, cái vị nên quán về cái nhận bằng 4 cái khía cạnh khác nhau. 4 aspects of patience. Okay, setting arrow là bắn mũi tên. Love and compassion, kindness and compassion. I don't know why they keep on using love. Cái từ bi, teacher and disciple, thầy với trò. Number 4, nature existence, và cuối cùng là cái bản tính của cái cuộc sống này. Got it? Nói về sự Tây Tạng, về cái patient, is that patient
Người Trung Quốc mà cứ đàn áp trên Tây Tạng, người ta mấy quý thầy cứ. Yeah, they're practicing patience, absolutely. Cô hỏi là chẳng hạn như Trung Quốc có đàn áp người Tây Tạng, cái đó là họ đang tập là sao? Chắc là đang tập cái kiên nhẫn, thì nó đúng rồi. Yeah. She says that the Chinese are oppressing Tibetans. Does it mean that the Tibetans are practicing patience? I say absolutely. It's a good thing. Okay? Yes. Master, what does setting arrow mean? Setting an arrow, setting of the arrow. Cái làm bắn mũi tên. What does it mean? I'm glad you asked. Okay. Cảm ơn cô đã hỏi. Speaking of arrows, nói về cái mũi tên. Okay. When you meditate, you contemplate, okay, of setting up of the target for the arrow. Mình quán là mình làm cái gì đó, target, làm cái mục tiêu cho cái mũi tên. He says that if you didn't set it up yourself as a target, you cannot be hit by an arrow. Nếu cái gì mà không trong quá khứ không tạo cái duyên để mình trong tương lai mình trở thành cái mục tiêu của cái mũi tên thì cách nào nó bắn trúng mới được hết. In other words, in the prior lives, okay, you hurt them. Now, because you hurt them, you set yourself up as a target for their retaliation. Về theo cái luật nhân quả đó, là quý vị ngày hôm nay nó bắn quý vị được, trúng quý vị đó, tại vì trong quá khứ đó quý vị đã hại họ rồi. Question. Ai thắc mắc gì không? Okay, so you set up yourself as a target through creating offenses, through hateful speech. Là cái gì mà trong quá khứ đã tạo những cái hành động, trong những cái lời nói, thì trong tương lai quý vị mình sẽ bị nó trả đũa lại. And in future you'll be a target for such retribution. Okay, so you understand that bad things that happen to us is because of prior condition. Nói cách khác, những cái chuyện nó không tốt nó xảy ra cho chúng ta là tại vì mình đã tạo cái nhân đó rồi. Thành ngày nay mình lãnh cái quả đó. We created causes for our bad retribution today. That's all. There's no need to be vengeful. Being vengeful, retaliating, only compounds the problem. Mình trả đũa, nó chỉ thêm đổ dầu thêm vào lửa thôi. Any problems with that? Bottom line, don't get angry. Đừng giận người ta. Yes sir. Thầy, nếu mình Phật nói lửa thiêu rừng trong nước, vậy mình nói là mình giận, mình đốt tắt nó hay không? That's right. If you get angry, you burn up all the force of virtue you built over 10 years, over thousands of years. You burn it up in one instant. Đức Phật nói rằng những cái công đức mà quý vị tạo ra đó, kiên nhẫn mà tạo ra đó, nếu như quý vị để cái lửa dần nó khởi lên đó, quý vị có thể đốt cái rừng công đức nó nổi trong một ngày thôi. Vengeance, you're only hurting yourself. Mình trả đũa đó, mình chỉ tự hại mình thôi. Questions? Ai có vấn đề gì không? That's contemplation, the arrow. Cái đó là quán về cái mũi tên. So far so good. Number 2. Contemplate on kindness and compassion. Quán về cái từ bi. Instead of retaliating, instead of getting angry, thay vì mà nổi giận, thay vì mà trả đũa, you should look at the person
as suffering already. Mình phải nhìn con người đó đang hại mình đó, mắng giết mình đó, thiệt ra họ đang khổ dễ sợ. Look at their pain and suffering. Nhìn tới cái khổ sở và cái đau đớn của họ. Okay, they're hurting so much, they have to let it out and hurt you, inflict pain upon you. Họ đau đớn cái độ mà mất cái tự chủ, họ phải đánh đập quý vị, họ phải mắng nhiếc quý vị, họ mới chịu đựng nổi. Okay, it's driven by the fact that they cannot handle the pain themselves. Họ đau đớn khổ sở quá đi, họ phải có những hành động như vậy. Okay, they become insane, họ nổi khùng lên. Okay, they are not in control of themselves. Họ thiếu tự chủ. Họ bị ma giật dây mà không biết. They are being manipulated by the demons. They don't even know. There's no need to get upset at them. Không cần phải giận họ. Okay. And instead of retaliating, have some kindness and compassion. Thay vì nổi giận thì nên phát cái tâm từ bi. Don't look at your own pain. Look at that person's pain. Thay vì mình nhìn tới cái khổ sở đau đớn của mình thì nhìn cái đau đớn của người kia. Any problems? Ba vấn đề gì không? No one wants to do it. Không ai muốn làm chuyện này. Okay, let's move on. Yes, sir. It's hard to look at their pain when they're sticking a hot poker in my butt. Yeah. Okay. They know full well they're hurting you, they're harming you. And for them to do that, okay, that's is driven by tremendous internal pain. So that they can inflict that kind of pain upon you. Okay? They may not be aware of the pain, but it's there. That's what this teaching is about. Nhiều khi mình thấy người ta hại mình, người ta đang giày vò mình, đang tra tấn đánh đập mình. Cái việc không hiểu là họ khi có hành động như vậy, thiệt sự họ đang khổ tâm, họ đang khổ sở, dễ sợ mới có được cái hành động như vậy. Okay? Họ có ý thức không ý thức nó không quan trọng. Sự thật á, cái động cơ mà thúc đẩy họ là một cái đau đớn nó khủng khiếp. The driving force behind the action is unbearable pain. Questions? Okay? Teacher and disciple. Quán về cái thầy và trò. What does it mean? Anyone who comes to you, bất cứ người nào tới, whatever, and they inflict pain upon you, thì họ tạo cái sự khổ sở cho quý vị, cái khổ não cho quý vị. Look at that person as your teacher. Phải nhìn cái người, tập nhìn cái người đó là thầy của mình. In other words, nói cách khác, người thầy phải hành hạ đánh đập học trò. In other words, the good teachers are the one who torture, torment, and beat you up. Any problems? Ai có vấn đề gì không? If you expect your teacher to be kind and nice and sweet to you, he's probably a demon. Nói cách khác, nếu như mà quý vị nghĩ là ông thầy phải là người dịu dàng, người tử tế, từ bi này nọ, thì người đó không phải là thầy quý vị, người đó thiệt ra con ma. So, for me to be a good teacher to somebody I totally despise, it's okay for you to be nasty to them and beat them and all the other good stuff? You can try. See how well it works.
We're talking about superior people, my friend. Superior people, when it's so irrational, when that is so wrong, when that is so unbearable, and you say, I'm gonna bear it. And I'm grateful for the chance to be tested like this. All right? That's what it's about. It's not about the other person, it's about you. Cái này quý vị đừng có hiểu lầm. Cái này khi mà quý vị bị đánh đập hành hạ, bị mắng giết, bị tra tấn, quý vị đau đớn, khổ não, dễ sợ lắm, thì quý vị sinh ra cái tâm biết ơn là cái người này là đang giúp mình tu cái hành nhẫn. You become grateful to this person. You really understand the patience paramita. Then you become grateful. Nếu quý vị mà đã đạt tới được cái nhẫn ba la mật rồi đó, thì quý vị tự động sẽ biết ơn cái người này hành hạ mình. Okay? The key is that if you really got the patience paramita, you naturally become grateful. Cái sự thật khi mà quý vị muốn biết rằng là mình đạt tới nhẫn ba la mật chưa đấy, thì cái người mà đạt được nhẫn ba la mật là cái người tự động cảm ơn cái người kia, biết ơn cái người kia. The person, remember I asked you the question earlier, how do you know? One of the indicators is that if you have accomplished the patience paramita and someone is harsh to you, someone yells at you, someone is so evil to you, you become grateful, you start off angry. Khi mà người ta ác, người ta tàn nhẫn với mình, mà cái tâm mình bỗng nhiên phát cái lòng biết ơn, thì cái người đó đã đạt được nhẫn ba la mật rồi. Any problems? Có ai thắc mắc gì không? Okay, then you've been most patient, so let's just stop here and ngày hôm nay quý vị nhận quá trời rồi đó. Okay. Yes, you have a question? Cô có câu hỏi không? I like it. Okay, she likes it, and I like it. Okay, and you're grateful, and you not only are you grateful, you find ways to repay them for the lesson. Không phải cái việc phát cái lòng biết ơn không, mà quý vị làm cái gì để tỏ cái tri ân của mình. Không phải chỉ tư tưởng. It's not about your thoughts. It's about doing something to show your gratitude. Isn't it fascinating? That's when you got the patience paramita. Lúc đó quý vị đạt được cái nhẫn ba la mật rồi. Questions? Okay, until then, don't get angry. Okay? Nếu chưa được như vậy thì kèm cái lòng giận, cái lửa giận mình đó, đừng có giận. I say, I gotta work harder at this. Okay? I'm failing again. Mình thất bại nữa, mình cố gắng lại. Okay? Tiếp tục. Okay? Still work to do. Phải tiếp tục tu tinh tấn hơn một tí nữa. More samadhi power, more wisdom. Phải tiếp tục tu cái định và tu cái huệ. Questions? Okay? I don't want to tell you too many details. Thầy có nhiều cái thầy muốn nói cái vị quá, nói nhiều quá cái vị là nổi khùng lên. When I tell you too much, you say, oh, why is so the Mahayana practice is so difficult?
I'm just only giving you the we are barely scratching the surface. Mình chỉ mới nói sơ sơ bên ngoài thôi. Nói nhiều quá sợ cái gì nổi khùng. Yes, ma'am. I was just thinking about someone who was a teacher to me and my last boss, and she was really a difficult person, and I learned a lot from her, to put it mildly. So I was thinking of some way that I could repay her. And honestly, I don't want to see her. I don't want to do anything that would expose yourself again. Expose myself, or then you haven't got the patience parameter yet. No. You should call her and say, hey, teacher. I don't even want to talk to her. No. I'm so grateful to you, and I to prove my gratitude. Let me buy you lunch. I thought about that. And to a fancy restaurant, and you can continue the lesson. Send her a basket of flour, return it. She knows where I live. But she went through a very difficult thing because it's not that. The way I would approach it is that suppose you have someone you can't stand. Ví dụ có một người mình ghét cay ghét đắng. Anyone has a person you hate with your guts. I can think of at least 10 people. Oh. 11. Okay, just in 5 seconds I come up with 11 names. It's fast, huh? I think very fast. Okay. You don't want to overdo it. No. Cái mà thầy khuyên cô này, cô nói là cô có một cái người mà trước mà sếp cũ cổ là cái nghiệp với cô lắm. Thì cô nó muốn tỏ lòng biết ơn, thầy nói cô đừng có dạy. Okay? You use them sparingly, okay, so that you can draw upon them as a test. Okay? Mình phải khôn đó, là mình phải để người ta đó, để dành, để mà sau này mình dùng họ để thử cái nhận của mình. Don't resolve it. Đừng có giải quyết. If I have my worst enemy, someone who yells at me, who wants to kill me, and want to really are so mean and evil to me, thì có những cái người mà họ rất là ác, cay nghiệt với thầy á. Okay? Then you should pray to God that they continue to be so. Quý vị những trường hợp như vậy, quý vị thầy chắp tay lại cầu ơn trên Thượng Đế Phật Bồ Tát để cho họ tiếp tục như vậy, họ khỏe mạnh. I want them to be so healthy that I have a chance to come and have them a test, use them as a test. Để sau này mình dùng họ để mình thử. I would not resolve it. Thầy không có giải quyết. Okay. Can I just pray for cause and effect and let them get what they deserve and get done with it? No, you'd be losing a chance to use them, to test. How do you know? How do you know? That's the number 2 way to recognize you made it, because you passed the test. Because it's not about talk, it's about passing the test. Cái đó là cái điều thứ nhì để quý vị nhận ra được làm sao mình ra trường rồi, lên lớp rồi, là tại vì mình có những cái thử thách như vậy. Để lâu mình tới mình thử cái thử mình qua được không. You save them for future reference. And it's also a form of retaliation. Nhưng để quý vị hiểu không? Khi mình để dành như vậy, mình đang gián tiếp giày vò họ để cho họ khổ. Rút. You are so naive. Quý vị có những khờ thiệt. Can you see that? Let them be hateful towards you for a long, long time.
You like it? Huh? That's patience. Cái đó mới gọi là nhẫn. Mình biết nó thù mình, nó cực khổ, lúc mà thù mình họ cực khổ dễ sợ. Nhớ, remember the contemplation of kindness and compassion. Nhớ cái phần quán mà từ bi không? Họ đã khổ dễ sợ, họ giận mình, họ khổ dễ sợ. Mình quán như vậy, let them be hateful to me for a long time. I'm evil, I know. I doubt you can find someone as evil as me. Khi kiếm một người ác hơn thầy khó mà kiếm ra đâu. Okay, so far so good. See Vicky? Don't resolve it. Don't buy lunch. I just save it, and every now and then stoke the fire a little bit. Make a phone call. Oh, hey, I'm still alive. You know, remember me? Something like that. I sent her a card. Okay? Yeah, cool. There's many ways to skin the cat, my friends. Có nhiều cách mà tập cái nhẫn lắm thưa quý vị. Okay, number 5, cuối cùng. Vậy thế nào? Existence and nature of existence. Cái bản tính của cái cuộc sống này. You meditate that everything is false. Quý vị thấy tất cả nó đều là giả. Okay? The harsh words, the facial expression, okay? Quý vị nhìn thấy nó giả hết. Cái mặt nó hung tợn, những cái lời nó mắng nhiếc, nó cay chua, nó cay nghiệt. It's all empty, nó toàn là không hết. It's meaningless. It's all amounts to nil. Nó đều là không hết. Because once it passes through your ear, it goes to the other ear. That's it. It's no trace. Cái gì mà đúng, nghe cái lời mắng nhiếc cái toan lỗ tai này, nó qua ra lỗ tai kia là xong. It's no more. Okay? And you look at their facial expression, những cái mặt nó xấu xí. You should laugh inside and you don't show it. Và khi mặt nó cau có mà nó gớm dễ sợ, mình cười trong thầm trong bụng. Ôi sao mày xấu dễ sợ. Gớm. Okay? And you say, I'm glad it's you, it's not me. Mình tự nói là cái mặt nó xấu dễ sợ. Mình hiểu được cái pháp thành mình thì nào xấu như nó được. Now I understand the dharma, I will never be as ugly as you. You got it? That's patience. I got it. Likes it. You guys are evil. I got it. You guys are so evil. Quý vị có những ác hay sợ. Sometimes I explain to you the nice way, you so sleepy. Khi mà thầy giảng cách đàng hoàng, quý vị ai cũng gàng ngủ gật hết. Mà giảng cái phần ác này, there's two ways to skin it. There's two ways to approach it. Những cái pháp này, quý vị có thể tu theo cái đường tốt hoặc cái đường xấu. Okay? Mà giảng đường tốt thì ai cũng buồn ngủ, bắt đầu giảng cái đường mà ác á, thì ai cũng thích, ai cũng mắc mỡ thao láo hết. Got that? Yeah. It's all empty anyway. Your pain is empty, so it's okay. Cái đau khổ của họ cũng là không nữa, kệ để cho nó khổ tiếp. Let them suffer some more. You got that? That's patience. Only then can you say there's no patience dharma. Bởi vậy nó mới đưa mình tới cái cảnh giới là không có cái pháp nhẫn nào hết á. Let them suffer. Kệ cho nó khổ. Yes, sir. So how does that teach us compassion? We just don't show it, that's all. Cái từ bi đâu, thầy nói mình từ bi mình không có lộ ra. Okay? We get the feeling that the road is pulled out from underneath us.
You don't believe me. You disagree with me. Quý vị không đồng ý với thầy, right? Anyone agrees? Raise your hand, please. You are so evil. Quý vị ác dễ sợ. Không, quý vị quỷ quái. I mean, you are. I don't want to teach you anymore. Thầy muốn dạy quý vị nữa. You are so bad. And the truth is that, thật quý vị biết sao? Number 3, how do you know you made it? Làm sao quý vị biết mình tới rồi? Number 3, sometimes you're evil, sometimes you're not. Làm sao quý vị biết mình tới rồi? Nhiều khi mình ác, nhiều khi mình không ác. Nói hoài lúc mình không còn chấp nó nữa. That means you're not attached to it anymore. You like it? Oh, you're so bad. We are the best lovers. Có lý không? Tại vì nếu quý vị mà chấp vào một cái pháp nhẫn là quý vị như khi mình cũng tốt, khi nào hoặc là khi nào mình cũng ác. Đằng này mình lâu mình ác, lâu mình tốt. Cách nào nó biết được hết. You remember, you cannot be attached any way. Whether it's the nice way, love and compassion, or the other way where it's so evil. You have to have both at the same time. You can be evil and you say, oh, I'm so evil, but I have compassion inside. mình ác nó dễ sợ, nhưng cái tâm mình rất là từ bi. You like it? Yeah, I like it. That is graduation. Oh, graduation. Okay. Please. Okay. Có lý không? How else you gonna show? Làm sao quý vị thấy được bây giờ? Làm sao quý vị lộ ra bây giờ? You don't want to reveal. Sometimes you're evil, sometimes you're good. They cannot tell. Không cách nào nó biết được hết. Tâm quý vị biết không? Only you know. Only your mind knows. Comments. Ai có thắc mắc gì nữa không? I'm tired after this. This is all I've got for you today. Cái tuần này như vậy là thầy hết hơi của thầy rồi. This is I cannot outdo this. Thầy chưa bao giờ nó ác như vậy. I've never been this evil before in my 11 years of truth lectures. Giảng kinh 11 năm trời chưa bao giờ mà nó quỷ đến độ như vậy. I cannot outdo myself now from now on. So now it's going downhill. Bây giờ chỉ là xuống là hạ xuống những cách nào mà hơn cái này nổi. Yes sir. You've always said that how we choose a good knowing advisor is that they will help you, they will guide you. So for us to be half evil, half not evil, or no evil. No one will say we help them, but we're evil unless we're teaching them and helping them. That's not the way. That's why I maintain that your good knowing advisors is much more scary than a demon, because you cannot tell. The demon comes, you know they're going to harm you. Okay? Good knowing advisor, you never know. Thành thầy mới nói cái thiền trí thức nó còn dễ sợ hơn con ma nữa. Tại sao như vậy? Con ma nó tới là mình biết mình sợ mà bỏ mình chạy được. Còn thiền trí thức nó tới mình tưởng bở. Nhiều khi ông ác hơn con ma nữa mà cái gì không thấy được thôi. No, but the good knowing is not to teach you something. They wouldn't do it. Because it's bad for you. No, but they have to teach you. Remember, no one else knows the truth. We know advisors. Okay. I'm more scared of him than the demons. Nói thiệt cái gì? Thầy sợ hôm nay là hơn sợ con ma. Yeah, because he's trickier than you are.
I'm not scared of demons because I recognize I can fight them. I can recognize the 10 things I fight them. Mình nhận được 10 cái đó. Okay? Among the 10, going to the slides here. 271. Okay? That's it. Go to the slide here. Trở về cái tấm này. You see the 10 things. Here, 10 internal demons. Nhìn thấy nhìn cái 10 này nè. Does good no advice come up anywhere here? Quý vị có Đức Phật có dạy chỗ nào thấy thiện tri thức trong này không? Yeah, how old is? He's transcends. He's even more evil than the demon. That's why. Tại vì cái 10 tụi ma này á, nó còn trình độ thấp. Nó mới lộ ra được. They are low level. That's why they reveal themselves. You good no advice is a good one are so evil that you can never tell that they're evil. Ác đến độ mà quý vị cũng thấy được họ ác không nữa. Ác đến độ như vậy đó, khiếp luôn. Scary. Okay. Any question? I will control myself. Overjoyed. Okay, time is up. Thank you. But be nice, okay? Be nice, okay? Please, don't take it literally. Thôi nói chuyện với chơi vui á, đừng có ác. Okay, please be nice. I don't know. I haven't got time after this. Yeah, so evil. Yes, sir. There was something that happened today that I would think that people would be interested in. Yes. We were doing the silent recitation of God's name. I actually saw in my mind, I saw a lotus flower that was visibly growing. Your mother? No, it wasn't my mother. It had nothing to do with my family. It was Oh, I see. Oh, okay. It's had a field, an endless field. Endless what? Endless what? Endless field. Endless what? Evil? Field. Field of lotus. Of all lotus flowers. I can see. He wants text wants to share with us that today he came to the recitation, the Buddha recitation in the morning, and during a silent recitation, he saw a lotus flower. Lotus flower that was actually. What color? White. White lotus flower, and in an endless field of white lotus flowers. Không thấy được cái hoa sen trắng mà trong rừng của hoa sen trắng luôn. There's a good state. Không đang ngồi thiền nữa, không thấy. Sáng hay ngồi thiền? Yeah, this morning. It's a good state. Cái đó là cảnh giới tốt. It's very good. No, it's a very good state. Okay? Okay, I'm tired. Very good. Okay, transference. Mình hướng công đức.